Hè nhớ, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Thì hôm nay mình sẽ chơi slime với vợ cầu lông. Thì cái này có mấy bạn trên Facebook bảo mình là làm nhé, nên hôm nay mình sẽ làm và mong các bạn thích nhé. Trước khi vào video thì các bạn bấm cho mình một like và subscribe nhé. Còn nếu các bạn nào chưa đăng ký thì bấm nút đăng ký và bấm vào cái nút chuông để có thể chừng nào mình ra video thì các bạn có thể biết và xem là người xem đầu tiên nhé. Giờ chúng ta cùng đến với video tiếp theo. Let's go. Và đây chính là một thùng slime của mình chưa soạn ra, nên bây giờ mình sẽ lấy nhé. Thì đây mình đã lỡ được một cục to nhất, bây giờ mình sẽ chơi thử nhé. Mình sợ là nó dính vô cái vô cái là bó tay. Ồ mày nói, mình thấy chơi bằng cây trong mới vui. Wow, nghe tiếng. Mình mới lần đầu chơi luôn á. Các bạn đề nghị là mình làm liền á. Hình như nó chưa được chích ly cho lắm. Wow, nó còn lôi theo nữa này các bạn. Tại vì slime trong mình đã bán hết rồi. Cái con lùn này quá chích ly luôn. Wow, dính luôn. Thì mình chỉ chơi thời gian hơi ít nhé. Thì chỉ có một mình quay nên mong các bạn thông cảm nhé. Thì mình cho các bạn lại gần xem nhé. Và đây là cục slime siêu chích ly luôn. Bây giờ mình sẽ lấy vợt nhé. Wow. Wow. Quá cưng kèm luôn. Thì mình có một loại này là to nhất thôi nha. Thì mình xin hứa là một video nào đó mình sẽ làm slime khổng lồ mà chỉ 1 kg keo với lại vài chai keo trong thôi nhé. Ký keo sữa nha các bạn. Tại vì mình cũng không có thời gian để mà quay video cho các bạn nhiều, mình còn phải đi học nữa nhé. Rồi mình chỉ chơi một bé này thôi chứ mình thích lắm luôn rồi đó. Để mình coi còn cái nào đâu mình lại ra mình chơi. Thì mình cùng chơi slime tiếp theo. Let's go. Sau khi 20 phút tìm được một hũ slime thì mình đã tìm được một cái bé này, Oreo đó các bạn. Tại vì mình có khá là nhiều slime mà mình không có chơi nữa. Wow, chili quá. Đi dính một ít 1 gram lâu lắm. Các bạn chỉ cần kéo nhẹ nhẹ là được thôi. Lúc nào quay cũng là mình, chừng nào có baby là mình quay. Tại vì lúc đó mình cũng chưa có được, mình vừa quay mà mình vừa học bài nữa. Cho nên mình cũng không có quay mà lúc con Bi về thì mình cũng có thời gian thôi. Mấy lúc mà mình quay một mình là khổn chứ thôi. Bây giờ video của mình đến đây. Hẹn các bạn ở cái video sau. Bye bye.